Chát tường đúng kỹ thuật là việc làm cơ bản nhất giúp ngôi nhà của bạn có được vẻ đẹp hoàn hảo. Dưới đây là những điều cần lưu ý để chát tường đẹp. 1. Vữa dùng để tô chát tường là xi măng Mark 75. 2. Tiến hành chát trần, dầm trước rồi tới tường, cột sau. 3. Chiều dày lớp chát từ 10 đến 20 mm. Khi chát phải chia thành nhiều lớp mỏng từ 5 đến 8 mm. Nếu chát quá dày sẽ bị phồng, rộp, nứt. Thông thường chiều dày của một lớp chát không mỏng hơn 5 mm và không dày hơn 8 mm. Khi ngừng chát phải tạo mạch ngừng hình gãy, không để thẳng, cắt lớp vữa chát thẳng góc.